Hello, xin chào mọi người, lại là Hổ đây. Hà Nội, buổi sáng sớm luôn có một khoảng lặng rất riêng. Vẫn thói quen dậy sớm, đạp xe đi ăn sáng. Mình chẳng mấy khi cố định địa điểm ăn sáng. Cứ đi, rồi trên đường tiện gặp quán nào hợp mắt là ghé vào ăn sáng thôi. Cái cảm giác bắt đầu ngày mới, nhịp nhàng như thế, thực sự rất dễ chịu. Xe cứ thong dong, lăn bánh qua từng con phố, đến ngõ nhỏ. Gió mát lướt qua mặt, làm tinh thần tỉnh táo hẳn. Mình đã đạp xe được 15 km, cũng thấy êm mông, nên có dừng lại đi bộ một chút. Hiện tại, mình đang ở đường Tam Trinh, kia là quán phở Vi Nam và Long Bích kìa mọi người. Đi bộ cạnh sông Kim Ngưu này có mùi thối quá. Lên xe đi tiếp thôi, chứ đi cạnh sông này mình không thở nổi mọi người ạ. Đang đạp nhanh, để thoát khỏi mùi thối từ sông Kim Ngưu thì có vệt khói nghi ngút cùng mùi nước phở thơm phức tỏa ra từ một góc phố. Và khá nhiều xe cộ đỗ trước cửa quán là mình cũng phải dừng lại. Đó là quán phở Thành, nằm ở số 5, ngõ 13 Lĩnh Nam. Một quán phở bình dị, mộc mạc ở căn nhà 2 tầng có diện tích khá là nhỏ, đúng kiểu quán quen của người dân quanh đây, không cầu kỳ nhưng nhìn là đã thấy ấm cúng. Cô cho cháu bát tái lăn ạ. Vâng, tái lăn ạ. Nhiều bánh không mì chính nữa chú. Dựng chiếc xe đạp ở ngoài cửa quán rồi bước vào. Đập vào mắt mình là một quầy phở, nồi nước dùng to đùng đang bốc hơi, khá là chật chội. Quán chỉ có 2 dãy bàn, chủ quán còn ngồi thái thịt ngay bên cạnh khách. Mình gọi một bát tái lăn, nhiều bánh và không mì chính. Của cháu chưa có cô? Tái lăn ạ. Không mì chính, nhiều bánh ạ. Quán có một cô chuyên đứng làm phở chính, một cô phục vụ, một chú thái thịt chín và một anh thái thịt sống xào tái lăn. Khách ra vào liên tục, phục vụ nhịp nhàng, thấy không ngơi tay lúc nào, như một thói quen lâu đời. Quán đông lắm mà phục vụ cũng khá nhanh. Mọi người ngồi sát bên nhau nhưng không bị bí bách hay nóng, vì thấy quán có lắp quạt chắn gió ngay trước cửa ra vào. Mình chọn một góc ở cuối nhà, cạnh anh đang thái thịt bò sống. Nhìn rổ thịt bò tươi rói đặt trên bàn, lắng nghe tiếng trò chuyện rỉ rả của mấy cụ già bên cạnh mà thấy lòng cũng bình yên đến lạ. Cô chủ quên mất mình nên đợi giờ mới có phở mọi người ạ. Tại quán đông khách quá. Bát phở tái lăn của mình được bê ra nóng hổi có giá 45.000. Điểm cộng đầu tiên là nhìn lớp thịt bò hồng tươi mặc dù đã được xào lăn qua rồi. Điểm xuyết, hành hoa, rau mùi cùng 3 cọng đầu hành. Nếm thử một thìa nước dùng nguyên bản, vị ngọt, thanh, trôi thẳng xuống cổ họng. Nước cực kỳ trong và thơm. Vị ngọt thanh tự nhiên từ xương linh, thơm mùi thảo mộc nhẹ nhàng. Đúng kiểu phở truyền thống chứ không bị lêm nhiều gia vị như mì chính hay ngấy mỡ. Mình cho thêm một thìa giấm tỏi ớt chua cay, rắc chút tiêu thơm rồi trộn đều. Bánh phở ở đây mềm mại, ăn dẻo quánh chứ không bị lát, quyện sánh với cả nước dùng. Mời mọi người ăn sáng cùng mình nhé. Techcombank cá nhân 50.000 đồng. Nhờ lợi thế nằm ở khu vực Mai Động, vựa thịt bò tươi lâu đời của Hà Nội. Thịt bò ở đây rất tươi, mềm, thái vừa miếng. Quán chỉ có tái, chín hoặc tái lăn, chứ không có gầu, lạng, bắp hay lõi như các quán khác. Đối với thịt tái lăn, mình thấy ngọt và mềm tan trong miệng.
Nhìn thịt Thái Lan không khác gì thịt Trần Thái. Nếu không có mấy miếng tỏi phi bị cháy xém thì không ai nghĩ đây là phở Thái Lan. Kỹ thuật xào thịt Thái Lan khác biệt hẳn so với cả các quán khác. Vừa ăn phở vừa thấy điểm đắt giá nhất ở đây. Thịt bò tươi rói được thái trực tiếp ngay bên cạnh. Miếng thịt dày dặn, giòn ngọt, chứ không bị khô hay vụn. Ăn gần hết bát phở thì mình có thêm một chút tương ớt cay lòng. Xì sụp từng thìa nước dùng đến khi hết bát phở. Cảm giác mãn nguyện cực kỳ. Đúng là quán bán lâu năm, mỗi tội hơi chật. Quán có bán cả quẩy, trà đá, trứng chần và mì tôm. Một điều đặc biệt nữa ở quán là không sử dụng chanh mà dùng quất để thay thế. Quán để sẵn một bát quất và một con dao nhỏ cho mọi người. Ai muốn thêm vị chua thì có thể tự cắt. Techcombank cá nhân 40.000 đồng. Ăn xong bát phở, mình đứng dậy gửi tiền. Phố xá lúc này đã tấp lập, mọi người vẫn ra vào quán rất đông. Người xếp hàng mua mang về cũng nhiều.
Lan cháu 4 năm đúng không cô? Ôi cháu bị bắt tại không bình thường nhá. Cháu mang về. Cháu chuyển nhá. Rồi cháu gửi nhá. Mình rời quán, leo lên chiếc xe đạp, tiếp tục guồng quay dưới cái nắng sớm trong lành của Hà Nội. Đúng là thói quen dậy sớm, đạp xe chưa bao giờ làm mình thất vọng, nhất là khi vô tình dắt túi thêm được một quán phở ngon, chuẩn vị như thế này. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng mình trong buổi sáng hôm nay. Nếu mọi người đang ở gần Lĩnh Nam thì có thể ghé trải nghiệm thử, hoặc đã ăn rồi hay có quán ăn sáng nào ngon ở khu vực này thì comment cho mình biết với nhé. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Ngày Thường của Hộ và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video khám phá ẩm thực Hà Nội tiếp theo. Cảm ơn mọi người rất nhiều.